Với sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Lưu Học Nghĩa, bộ phim Lan Hương Như Cố đã ra mắt độc quyền trên Tencent. Đàm Tùng Vân hóa thân từ cô gái ngọt ngào thành kẻ báo thù mồ côi. Lưu Tuyết Nghi vượt qua hình tượng trai đẹp như cổ tích để vào vai một hoàng tử hai mặt. Lan Hương Như Cổ lấy trả thù và tranh giành quyền lực làm cốt truyện chính, đầy những màn đảo ngược và căng thẳng giữa yêu và hận, có thể trở thành bộ phim cổ trang được mong đợi nhất năm 2024. Nếu chúng ta hỏi bộ phim sắp ra mắt nào được khán giả kỳ vọng nhiều nhất thì chắc chắn đó là Lan Hương Như Cố. Bộ phim chính trị cổ trang dài 40 tập này do Tencent Video độc quyền phát sóng và thường xuyên xuất hiện trên các trang tìm kiếm phổ biến trước khi ngày phát hành được ấn định. Điều mà mọi người mong đợi không chỉ là cốt truyện trả thù, tranh giành quyền lực và những cuộc đảo lộn liên tục mà còn là hai diễn viên chính Đàm Tùng Vân và Lưu Tuyết Nghi. Vai diễn lần này của họ hoàn toàn trái ngược với hình ảnh trước đây. Một người biến đổi từ cô gái ngọt ngào thành kẻ báo thù mồ côi, còn người kia từ anh hùng tiên chuyên nghiệp thành hoàng tử hai mặt. Sự kết hợp mới mẻ này đã trở nên nổi tiếng ngay cả trước khi phim lên sóng. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, phản ứng đầu tiên của nhiều người vẫn là Chun Gai-ren, Joan Jing-sia hay Lee Chiên-chiên, với khuôn mặt đầy collagen và thích cười đùa. Cô ấy rất giỏi trong việc khắc họa những cô gái năng động, thông minh nhưng có chút bướng bỉnh. Diễn xuất của cô ấy rất tự nhiên và rất được khán giả yêu thích. Nhưng lần này trong Lan Hương Như Cổ, cô đã hoàn toàn bứt phá vào vai một tiểu thư con nhà quan lại trải qua biến cố lớn trong gia đình cô gặp nạn chỉ sau một đêm. Từ một tiểu thư nhà giàu trở thành trẻ mồ côi, cô giấu kín nỗi đau và bí mật lớn trong lòng. Nhưng trước mặt người khác cô phải giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Theo lời cô, vai diễn này đòi hỏi cô phải ẩn mình, không hướng ngoại mà phải kiềm chế. Mọi cảm xúc đều bị đè nén trong lòng, bề mặt càng bình lặng, dòng chảy bên trong càng dữ dội. Đây chắc chắn là một thử thách lớn và là bước đột phá đối với Đàm Tùng Vận, người luôn được biết đến với những màn trình diễn hướng ngoại. Nhân vật nam chính Lưu Tuyết Ý đã chủ động lựa chọn con đường phức tạp này. Trước đây, anh chủ yếu vào vai những thần tiên, đa tình hoặc bá đạo trong các bộ phim cổ trang như Lưu Ly và Mộng Tình Vĩnh Hằng. Ngoại hình và khả năng diễn xuất của anh luôn được đánh giá cao, nhưng các loại vai anh đảm nhận lại khá đơn điệu. Lần này anh vào vai một hoàng tử có vẻ ngoài hiền lành và lịch sự, nhưng thực chất lại sâu sắc và khó đoán. Theo mô tả trong kịch bản, có vẻ như có một lớp sương mù trong mắt anh ấy. Bạn không bao giờ có thể biết anh ấy sẽ làm gì tiếp theo. Trong một cuộc phỏng vấn, Lưu Học Nghĩa cho biết anh đặc biệt chú ý đến tính phức tạp của vai diễn khi nhận vai và không muốn vào vai kiểu người có thể nhìn thấu chỉ qua cái nhìn đầu tiên. Bối cảnh hai mặt hoặc thậm chí nhiều mặt của nhân vật này mang lại cho anh ta nhiều không gian để thể hiện. Cốt truyện của Lan Hương Như Cố cũng rất thú vị. Phim kể về câu chuyện của nữ chính do Đàm Tùng Vân thủ vai, vốn sinh ra trong một gia đình quan lại, sống một cuộc sống vô tư lự nhưng đột nhiên mất mạng trong thảm họa gia đình bị xóa sổ. Cô may mắn sống sót, nhưng phải chịu đựng và sinh tồn trong hoàn cảnh đầy rẫy nguy hiểm, nỗ lực tìm ra sự thật. Những gì diễn ra đằng sau hậu trường là cuộc tranh giành quyền lực trong triều đình và trò chơi giữa nhiều hoàng tử do Lưu Tuyết Nghi thủ vai dường như tình cờ gặp cô, nhưng thực chất cả hai đều đang thăm dò lẫn nhau và đề phòng lẫn nhau. Cả hai quyết định hợp tác vì mục tiêu của họ tạm thời trùng khớp, nhưng họ lại nghi ngờ lẫn nhau vì địa vị và bí mật của đối phương. Bối cảnh yêu ghét này đầy căng thẳng, vở kịch đầy những tình tiết bất ngờ và hồi hộp mà bạn mong đợi từ một vở kịch chính trị. Những đồng minh mà bạn nghĩ mình có thể tin tưởng có thể đã bị mua chuộc từ lâu. Những người bảo vệ xung quanh bạn có thể là gián điệp của người khác. Mọi sự hợp tác đều đi kèm với tính toán và mọi sự chân thành đều có thể dẫn đến sự phản bội. Nữ chính trưởng thành nhanh chóng trong môi trường như vậy, học cách đọc biểu cảm trên khuôn mặt và đoán được suy nghĩ của mọi người, từng bước đấu tranh để tìm cách sinh tồn trong những tình huống tuyệt vọng. Sự thay đổi trong mối quan hệ của cô với nhân vật nam chính là điểm nhấn chính của bộ phim, từ việc lợi dụng nhau đến việc vô tình yêu nhau. Nhưng mối thù gia đình, quyền lực đế quốc và âm mưu cản trở khiến mối quan hệ này đầy rẫy những mâu thuẫn và đấu tranh. Xét về mặt sản xuất và chủ đề, Lan Hương Như Cố có tiềm năng trở thành một bộ phim ăn khách. Phim cổ trang về mưu đồ chính trị luôn có thị trường khán giả ổn định. Thành công của các bộ phim trước đó như Niết Bàn Trong Lửa, Hoa Thiên Cốt, Hạc Hoa Đình đã nhiều lần chứng minh điều này. Cốt truyện chính của nữ chính, trả thù cộng trưởng thành, cũng rất phù hợp với tâm lý theo đuổi phim truyền hình của khán giả hiện nay. Khán giả ngày càng thích xem những nhân vật nữ thông minh, tỉnh táo và có chiến lược, thay vì những nhân vật ngây thơ, ngọt ngào, chỉ biết chờ đợi được giải cứu. Sự kết hợp lần này của Đàm Tùng Vận và Lưu Học Nghĩa có thể được gọi là sự kết hợp bom tấn. Xét về độ tương thích hình ảnh, khả năng diễn xuất và kỳ vọng của khán giả,
Nếu sự biến đổi của Đàm Tùng Vận thành công, nó sẽ phá vỡ hoàn toàn ấn tượng vốn có của khán giả về cô và chứng minh khả năng xử lý những kịch tính nội tâm phức tạp của cô. Qua vai diễn này, Lưu Tuyết Di cũng được kỳ vọng sẽ thoát khỏi mác trai đẹp cổ trang và tiến một bước dài trên con đường trở thành diễn viên quyền lực. Về phần các nhân vật chính, Đàm Tùng Vân vào vai tiểu thư xinh đẹp của một gia đình quý tộc. Bỗng nhiên, gia đình nàng gặp phải vận rủi, đẩy nàng từ trên mây rơi xuống vũng bùn. Trong khi cuộc sống của những người khác nhạt nhẽo, cuộc sống của nàng lại như một nồi lẩu thập cẩm. Nàng không phải loại người khốn khổ kêu gào đau đớn, mà là người giữ kín bí mật, giả vờ thờ ơ nhưng âm thầm tính toán. Một hành trình khiến người ta phải đổ mồ hôi hột vì nàng. Ngược lại, hoàng tử Lưu Tuyết Nghi lại tỏ ra điềm tĩnh và tươi cười, được mọi người xung quanh khen ngợi là tốt bụng, nhưng rồi, chàng bộc lộ bản chất là một người đàn ông xảo quyệt như giếng nước mùa đông. Giữa những âm mưu công khai và ngấm ngầm của triều đình cùng những cuộc tấn công tinh vi của hậu cung, chàng liên tục phải cân nhắc giữa hai mặt, vừa tỏ ra tử tế vừa không quá chân thành. Vì sợ bị phát hiện, ngay từ đầu vở kịch, gia đình nữ chính đã bị tấn công bởi bi kịch khiến cô trở thành trẻ mồ côi chỉ trong chớp mắt. Cô không hề giả vờ khóc lóc hay giận dữ, mà thay vào đó cô trực tiếp gánh vác gánh nặng của cả gia đình. Nhân vật này, với khả năng che giấu cảm xúc hoàn toàn trái ngược với những người phụ nữ bộc lộ cảm xúc rõ ràng trong các vở kịch rối truyền thống. Cô liên tục gặp phải những thất bại, học hỏi qua những tính toán và khủng hoảng, học cách đánh đổi sự ngây thơ của nửa đầu đời mình để lấy sự bình tĩnh trong nửa sau. Cô điều tra những mâu thuẫn gia đình, đương đầu với sóng gió và phải sử dụng mọi thủ đoạn có thể xét cho cùng. Có rất ít người giúp đỡ cô, và những kẻ phản bội cô thì vô số. Lưu Tuyết Nghi, một vị hoàng tử, ngày ngày giả vờ lễ phép với đủ loại phe phái, nhưng thế giới nội tâm của chàng lại cuồn cuộn như sông Dương Tử. Giữa những mưu đồ chính trị, chàng phải hết sức thận trọng, mỗi bước chân như lưỡi dao sắc bén. Trong khi những người xung quanh tỏ ra thành thật, thì thầm, ai mới là bạn chân chính, ai mới là kẻ phản bội. Khán giả đã chứng kiến kiểu kịch tranh giành quyền lực giữa các hoàng tử này nhiều lần, và lần này, câu chuyện đào sâu hơn cả cốt truyện, với một nhân vật kép, một người hiền lành, dễ bảo ngoài cung, một người thận trọng, dè dặt giữa cuộc chiến. Về cốt truyện, hai nhân vật này được số phận đưa đẩy đến với nhau. Nữ chính điều tra một vụ ngoại tình gia đình, phát hiện ra mối liên hệ phức tạp của nó với cuộc tranh giành quyền lực trong cung điện. Hoàng tử vướng vào một cuộc đấu trí, phát hiện ra rằng những manh mối mà cô gái mồ côi cung cấp có thể được sử dụng để làm bẽ mặt anh ta và thậm chí trở thành đòn bẩy chống lại đối thủ. Đừng mong đợi mối quan hệ của họ sẽ đơn giản, cả hai đều không dễ bị bắt nạt. Mỗi cuộc chạm trán đều là một cuộc đấu trí, người thì thăm dò, người thì chất vấn, mỗi lần đều được tính toán thời điểm hoàn hảo. Những lời qua tiếng lại chỉ là một câu nói đùa, và chỉ cần thêm một lời nói nữa cũng có thể dẫn đến một cái bẫy, khiến tâm trí bạn rối bời. Khi họ cùng nhau điều tra một vụ án, mối quan hệ của họ dần thay đổi. Trong mắt nữ chính, hoàng tử không còn là một nhân vật cao quý trên mây, mà giống như một người bình thường, chìm đắm trong suy tư bên bàn cờ vua lúc nửa đêm. Về phía hoàng tử, nữ chính ban đầu là một quân cờ vua, trở thành một người bạn cờ vua mà anh cảm thấy hơi đau khổ. Đừng mong đợi tình yêu sét đánh, cảm xúc trong bộ phim này không hề ngọt ngào, chúng được rắc thêm ớt rồi muối. Ngay cả một chút tình yêu đích thực cũng bị hiện thực chế ngự, cả kẻ thù lẫn người thân đều bị cuốn vào cuộc chiến, khiến bất kỳ ai cũng khó có thể dễ dàng đứng về phía họ. Bộ phim đầy dẫy những tình tiết bất ngờ, liên tục cuốn hút người xem. Quản gia thân tín nhất của nữ chính, bề ngoài có vẻ trung thành, hóa ra lại bị mua chuộc. Cận vệ trung thành nhất của hoàng tử thực chất là gián điệp do kẻ thù cài vào. Cốt truyện ngươi tin ta, ta phản bội ngươi này không chỉ được dẫn dắt bởi cốt truyện mà còn bởi những lớp nhân vật phức tạp. Ngay khi khán giả sắp được thư giãn, nhân vật chính lại rơi vào một cạm bẫy mới, và sự căng thẳng khiến khán giả dán mắt vào bộ phim, hết tập này đến tập khác. Câu chuyện về cuộc đấu tranh quyền lực và trả thù đan xen khi nữ chính không chỉ truy tìm thủ phạm thực sự đằng sau sự sụp đổ của gia đình, mà còn học cách tự bảo vệ mình giữa những âm mưu. Cô bị gài bẫy, manh mối bị cướp mất, và thậm chí còn phải đối mặt với nguy cơ bị buộc tội oan. Trong khi đó, hoàng tử đấu tranh giành quyền lực, không thể thuyết phục các quan lại và liên lụy những người thân cận, khiến anh ta dễ bị thao túng bất cứ lúc nào. Qua mỗi trận chiến, rõ ràng năng lực và trí tuệ của một người quan trọng hơn xuất thân gia đình. Tất nhiên, kỳ vọng của khán giả càng cao thì áp lực càng lớn. Liệu bộ phim này có trở thành hit hay không phụ thuộc vào độ chắc chắn của kịch bản, nhịp điệu kể chuyện của đạo diễn và sự ăn ý giữa các diễn viên. Nhưng dù thế nào đi nữa, Lan Hương Như Cố đã trở nên nổi tiếng trước khi phát sóng và trở thành một trong những bộ phim cổ trang được mong đợi nhất năm 2024.
Tôi tin rằng chỉ cần cốt truyện không tệ và các nhân vật được xây dựng tốt thì rất có thể bộ phim sẽ tiếp tục được yêu thích như những bộ phim như Hoan Lạc Vương và Nữ Hoàng Phản Diện và trở thành một tác phẩm chủ lực khác của Tencent Video. Chúng ta hãy cùng theo dõi và mong chờ Đàm Tùng Vận và Lưu Học Nghĩa mang đến cuộc đối đầu đầy hồi hộp, tranh giành quyền lực, tình yêu và thù hận này.